có một cái loại nó chỉ bé bé này bở. Chưa bao giờ phải được canh xương này. Nhiều người ăn chán quá rồi. Vâng. Bạn sẽ luôn quả 10.000 thôi. Cảm ơn nha. Con rẻ cũng lạ. Có 5.000. Hai chị ăn. Em chào chị. Cái này ngon đấy. Đi nhập hàng như thế này. Bao tiền một cân á? Đấy, còn đây để cho cô đi để coi. Ừ, cái này ngon đấy nhờ. Cho cô đi ấy. Hết không? Đây đây đây. Ngon đấy nhỉ? Nó có ngon đấy nhỉ? Đấy 5.000 nhá. Bắt. Thật. Hai lợn. Ở đây mổ đi bà này. Cho tí lúc nào miếng nhá. Mổ mỗi miếng hơn ăn miếng. Nó đông mình mua bằng họ mua lắm. Thế được chén ở dưới này này. Đấy. Em cắt cái rồi. Đây ngon đấy. Ngon nhỉ? Đấy cái này. Đấy mới ngon. Nó đây này đây. Cái này đấy. Cái mình còn khổ. Chị nhìn con lấy củ nào? Đâu, cô chưa nha. Con lấy miếng này à? Đấy, hôm nay chúng ta tỏ vào hết rồi. Để hết xương là được. Đúng rồi, nó canh xương. Đấy này. Lát đây này này. Anh nhá. Con gái đến sau. Cái phần nhà hai chồng tiền một cái nhỉ? Cái này mà đất tốt là nó nổ tung đấy. Năm bờ. Lúc này anh cô hàng sách thì cái này về nó sạch trắng luôn. Đây có một củ thôi. Rồi, có này á? Ừ, rồi. Củ đây nó trên đâu được ai chơi được 3 người. Xấu xí thôi. Cô này không rẻ. Rồi. Không luôn. Cho một tí nhá. Đúng rồi, thấp nhỉ. Tao 2 kg này ít quá. Thế là lúc đầu nó ngồi chán kề chả ai đến. Đấy. Chào cái đứa là nó bán cà chua ngay ở nào xuống. 3.000. Thả ơi. Đấy không được. Nó đều bở như nhau hết cô. Đưa 20.000 cho cháu nhé. Vâng rồi. Đâu còn đâu hết à? Đây là còn củ đây này. Đấy, không có củ đấy. Bở không? Họ lấy. Mua là mua của nó rồi. Bán rồi mà.